Hương Thơ xin mến chào quý vị và các bạn. Sau đây là phần hội thoại y tế đặc biệt được bảo trợ bởi PMDF. Và hôm nay Hương Thơ rất hân hạnh được nói chuyện với bác sĩ Dr XING, là một bác sĩ chuyên về khoa thần kinh tốt nghiệp tại Đại học Y khoa Missouri, Kansas City. Sau khi hoàn thành khóa đào tạo nội trú thần kinh tại St. Louis University Hospital, bác sĩ XING đã về cộng tác với trường Neuroscience Institute, là một trung tâm nghiên cứu bệnh Parkinson và rối loạn cử động, nằm ngay trong khuôn viên của Trung tâm Y tế Memorial Care Orange Coast. Thưa quý vị, bác sĩ xin được Dr Clinical Research Fellowship trao chứng chỉ về nghiên cứu lâm sàng và thống kê sinh học. Bác sĩ XING chuyên chữa trị và chăm sóc bệnh nhân bị các chứng bệnh liên quan đến thần kinh, bao gồm cả bệnh nhân mắc bệnh Parkinson. Bác sĩ XING nói thông thạo tiếng quan thoại và thú tiêu khiển trong thời gian rảnh rỗi của bác sĩ là đi hiking ở Nam California. Hôm nay bác sĩ XING sẽ nói chuyện với chúng ta về đề tài bệnh Parkinson. Hello, Dr. XING. Welcome to the show. Thank you so much for having me, Tanya. It's a pleasure to be here. Yes, today we're going to talk about a disease that's very important for our audience to learn more about this disease. And so, Dr. XING, I would like to ask you the first question is, what is Parkinson's disease and why is it so important for us to know about this disease? Yeah, Parkinson's disease is a neurodegenerative condition that affects over 1 million Americans in the United States. It's also a progressively worsening condition, and this places increasing caregiver burden on the society. As our society ages, we're going to have more and more patients with Parkinson's disease. Vâng, thưa quý vị, Hương Thơ vừa hỏi bác sĩ XING là bệnh Parkinson là gì và tại sao căn bệnh này lại nghiêm trọng. Bệnh Parkinson theo bác sĩ XING trả lời là một tình trạng thoái hóa thần kinh đã ảnh hưởng đến gần 1 triệu người ở Hoa Kỳ. Với tính chất tiến triển của bệnh thoái hóa thần kinh này đã đặt ra gánh nặng chăm sóc ngày càng tăng cho xã hội. Và căn bệnh này không chỉ ảnh hưởng đến bệnh nhân mà nó còn ảnh hưởng đến gia đình và những người giúp chăm sóc bệnh nhân này. So my next question is, what are some symptoms in patients with Parkinson's disease, doctor? That's a great question. The 3 classical symptoms for Parkinson's disease are bradykinesia, where patients have slow movements, postural instability, where patients have an increased risk for falls, as well as rigidity, where patients are very stiff. Along with these 3 symptoms, patients, since Parkinson's is a syndromic disease, Parkinson's may present with other symptoms as well. And as patients get worse, not all of these symptoms may be together at the same time. As time progresses, Parkinson's disease has an abnormal protein that is its underlying driving pathology. It's called alpha-synuclein. And along with this abnormal protein, there may be both genetic as well as environmental causes. Vâng, câu hỏi của Hương Thơ đến bác sĩ là tại có một số triệu chứng ở bệnh Parkinson là gì? Thì bác sĩ trả lời rằng có những triệu chứng cổ điển ở giai đoạn đầu của bệnh Parkinson, bao gồm có rối loạn vận động não, là cử động chậm lại hay cứng đờ, không có khả năng thực hiện các động tác gập và duỗi, và cái sự mất ổn định tư thế tăng nguy cơ bệnh nhân sẽ bị té ngã. Và không phải tất cả bệnh nhân đều có thể gặp phải tất cả triệu chứng này. Và bác sĩ nói thêm là bệnh Parkinson được coi là một quá trình hội chứng của bệnh, có nghĩa là có nhiều biểu hiện của bệnh có thể xuất hiện dựa trên sự tiến triển cơ bản của quá trình bệnh. Và thưa quý vị, yếu tố thúc đẩy quá trình bệnh này là một loại protein bất thường được gọi là alpha-synuclein, có thể ảnh hưởng đến nhiều hệ thống cơ quan trong cơ thể. So, I heard a lot about the word off time in Parkinson. What is it, and why off time is so important to address in patients with Parkinson's disease? Off times are times when patients with Parkinson's disease who move slower than what we would want them to move. First-line therapy for off times is first-line therapy for Parkinson's disease is a medication called carbidopa-levodopa. And when patients don't move as well after taking this medication, we would consider patients to have off times. And why is so important, doctor? It's important because it decreases quality of life. It makes them more likely to have falls. It's more likely that it may also signal disease progression.
Vâng, Hương Thơ hỏi bác sĩ xin là cái chữ mà chúng ta hay nghe nói trong Parkinson là off time. Vậy off time là gì? Sao định nghĩa của bệnh Parkinson và tại sao cái thời gian này, thời gian off time là quan trọng để nói chuyện với bệnh nhân mắc bệnh Parkinson? Thì bác sĩ có giải thích là thời gian off time, mình tạm dịch là thời gian tắt, là thời điểm mà thuốc điều trị bệnh Parkinson không có hoạt động hiệu quả. Và kết quả là các triệu chứng trở lại từ cử động bình thường, trở lại cái trạng thái chuyển động rất chậm mặc dù đang dùng thuốc. Và cái tình trạng off time rất là quan trọng để nói chuyện với bệnh nhân, vì khi mà bệnh nhân bị cái off time này thì những cái cử động sẽ chậm lại, bệnh nhân dễ bị té ngã và có dấu hiệu báo bệnh sẽ trở nặng lại và nó giảm đi cái quality of life, là chất lượng của đời sống. And my next question is, how does Parkinson's disease progress to the patient, doctor? Parkinson's disease can have both subclinical as well as preclinical manifestations that start years prior to the onset of the classical symptoms that we had talked about. Some of the subclinical presentations may include constipation, difficulty with smell, as well as problem sleeping. It's called REM behavioral sleep disorder. Once patients get diagnosed with Parkinson's and develop the classical symptoms of Parkinson's disease, they may have further ongoing complications, including worsening dementia, as well as dyskinetic movements or abnormal involuntary movements that may be associated with Parkinson's disease. Thank you. Cứ tôi vừa hỏi bác sĩ Sinh là bệnh Parkinson tiến triển như thế nào, thì bác sĩ Sinh trả lời là bệnh Parkinson là một dạng thoái hóa thần kinh tiến triển. Nếu mà không có biện pháp điều trị kịp thời thì các triệu chứng có thể phát triển một cách nhanh chóng và khiến cho người bệnh mất khả năng vận động. Và đó là cái lý do người bệnh cần được theo dõi chặt chẽ dưới sự giúp đỡ của các chuyên gia y tế. Và bệnh Parkinson có các biểu hiện cận lâm sàng hoặc tiền lâm sàng nhiều năm trước khi mà bắt đầu có các triệu chứng khuôn mẫu như đã mô tả trước đây. Thì bên cạnh các rối loạn về vận động, các triệu chứng như không liên quan đến vận động như là bị táo bón, bị khó ngủ và không có khả năng ngửi được mùi vị. Và một khi các triệu chứng bệnh Parkinson mà nó xuất hiện thì bệnh nhân có thể phát triển các biến chứng xấu đi như thời gian off time và on time bật tắt, hoặc bị rối loạn vận động, bị ảo giác và bị sa sút trí tuệ, thưa quý vị. My next question is, what treatment options are available in patients with Parkinson's disease, doctor? Medications are usually the first-line treatment option for Parkinson's disease. As patients progress, we may have other treatments available, including implanting a medical device called a deep brain stimulator, or DBS. There also may be other surgical options that are available as well, including a procedure called focused ultrasound. Vâng, câu hỏi của Hương Thơ đến với bác sĩ Sinh là những lựa chọn điều trị nào có sẵn ở bệnh nhân mắc bệnh Parkinson. Thì bác sĩ Sinh trả lời là trước hết thuốc men thường là cách điều trị đầu tiên, và điều trị cho thời gian tắt và rối loạn vận động có thể cần điều trị bổ sung. Và nếu mà bệnh trở nặng hơn thì bệnh nhân có thể được cân nhắc đến phương pháp phẫu thuật, đó là phương pháp Deep Brain Stimulation, viết tắt là DBS, hoặc là có thể dùng cái phương pháp mà Hương Thơ có nói tới gần đây ở bệnh viện Orange Coast Memorial, đó là Focused Ultrasound. So what treatment options are available in patients with off times, doctor? Addressing off times is crucially important, especially to help improve quality of life. Again, medications here would be our first line therapy to try and help patients with off times. And as the disease progresses, other treatment options, including the devices that we have talked about, as well as the surgery, are all options that are available. Vâng, cũng như là cái câu hỏi trên thì những lựa chọn điều trị có sẵn dành cho những bệnh nhân đang có thời gian gọi là off time, gọi là thời gian tắt đó, thưa quý vị. Thì cũng như là cái chữa trị mà bác sĩ vừa nói là thuốc men cũng là cách điều trị khởi đầu, và nếu bệnh tiến triển nặng thì cũng phải nghĩ tới cái cân nhắc phẫu thuật hoặc là đặt thiết bị vào người. So what are some other symptoms that going along with off times, doctor? Along with off times, patients may have dyskinetic movements or abnormal involuntary movements. These signal disease progression, and as the patient gets worse, they may cycle faster through these stages. Vâng,
Hương Thơ hỏi bác sĩ Sinh là một số triệu chứng khác đi kèm với thời gian off time, thời gian tắc là gì? Thì bác sĩ Sinh nói là các triệu chứng khác bao gồm rối loạn vận động hoặc cử động không tự chủ được. Và đó là do cái cửa sổ điều trị bị thu hẹp lại để giữ cho bệnh nhân trong cái phạm vi cử động bình thường, thưa quý vị. Are there clinical trials available for more advanced therapies, doctor? That's a great question. Parkinson's disease is an ever-evolving field. Currently, our treatment options are mainly medications to help control symptoms, but there are more advanced therapies in clinical trials, especially to help target the underlying cause of Parkinson's, the abnormal protein, the alpha-synuclein that we had already talked about. There are also clinical trials available to help patients with additional complications such as postural orthostatic hypotension. This is where patients' blood pressure drops suddenly after they go from sitting to standing. We also have clinical trials available to prevent patients from fractures if they were to fall. We have quite a wide range of options that are becoming more and more available, and we do offer clinical trials at our clinic. Vâng, Hương Thơ hỏi bác sĩ Sinh là có các thử nghiệm lâm sàng cho các liệu pháp tiên tiến hơn không? Vì bác sĩ nói là hiện nay có rất nhiều thử nghiệm lâm sàng rất là tân tiến ngay trong văn phòng để giúp ngăn ngừa các biến chứng ở giai đoạn cuối, như là bị gãy xương do té ngã. Khi mà quý vị đang ngồi đứng dậy đó thì có thể bị té ngã dễ dàng, rồi bị hạ huyết áp tư thế, cũng như là các phương pháp điều trị nhắm vào cái protein alpha synuclein bất thường cơ bản, thưa quý vị. Hương Thơ xin được tóm tắt như thế. Và this is a little bit personal question. How did you become interested in neurology and neurodegenerative disease such as the Parkinson's disease, doctor? Parkinson's is a very interesting field. I think as time has gone on, we've learned more and more about neurodegenerative conditions like Parkinson's disease. In medical school, one of the things that really drew me to the field was the ability to work with more elderly patients. I think to be a good neurologist, you first and foremost have to be a good geriatrician. And I'm very passionate about working with our elderly population. Vâng, đây là câu hỏi hơi riêng tư. Hương Thơ tò mò là tại sao mà bác sĩ lại quan tâm đến khoa thần kinh học và bệnh thoái hóa thần kinh như là bệnh Parkinson. Thì bác sĩ trả lời là Parkinson là một lĩnh vực rất thú vị và có tiềm năng lớn cho những tiến bộ trong tương lai. Và bác sĩ cho biết là khi mà bác sĩ ở trường y đó, bác sĩ Sinh rất là thích làm việc với những bệnh nhân cao niên. Là một bác sĩ chuyên khoa thần kinh điều trị cho bệnh thoái hóa thần kinh, bác sĩ nghĩ là còn phải là một bác sĩ lão khoa giỏi bên cạnh khoa thần kinh nữa. Và bác sĩ nghĩ rằng khi mà dân số Hoa Kỳ ngày càng già đi thì bác sĩ nghĩ rằng chúng ta sẽ càng cần nhiều sự chăm sóc tốt hơn, nhân ái hơn nữa dành cho những người cao tuổi. That's a very beautiful thought of you about the decision to become a neurologist. So in additional to Parkinson's disease, do you treat other neurological conditions, Dr. Singh? We do. As a neurologist, we treat the full spectrum of neurological diseases, including Parkinson's disease, as well as other neurodegenerative conditions like Alzheimer's, as well as other memory loss conditions. Other conditions that we see quite a bit often include stroke, as well as patients with seizures. And lastly, in our younger patients, we also see patients with headaches, as well as tremor. Vâng, và câu hỏi cuối cùng của Hương Thơ đến bác sĩ Francine là ngoài cái bệnh Parkinson, bác sĩ có điều trị các bệnh lý thần kinh nào khác hay không? Thì bác sĩ Sinh trả lời là một bác sĩ khoa thần kinh thì bác sĩ Sinh điều trị toàn bộ các bệnh liên quan đến thần kinh. Và tại phòng khám của bác sĩ thì bác sĩ cũng thấy những bệnh nhân bị đột quỵ, bị stroke, thưa quý vị, bị seizure, bị co giật, cũng như nhiều bệnh nhân khác bị headache, đau đầu. Và các tình trạng hiếm gặp bao gồm bệnh đa xơ cứng cũng như các bệnh về dây thần kinh và về cơ bắp. Và văn phòng đặc biệt chú trọng vào các việc điều trị bệnh nhân bị các chứng thoái hóa thần kinh như bệnh Parkinson và bệnh Alzheimer, và cung cấp dịch vụ chăm sóc người cao tuổi có chất lượng là cái yếu tố rất là đặc biệt quan trọng và chính yếu của trung tâm Trường Neuroscience Institute của bác sĩ Francine. And doctor, this is a very important question I forgot to ask. Where can the patient or viewer find you?
Appreciate the question. We're on the campus of Orange Coast Memorial Care here in Fallon Valley, California. We're part of the Trung Neuroscience Institute, and we welcome all patients to come and see us in clinic. Vâng, thưa quý vị muốn tìm đến bác sĩ Francine chuyên về khoa thần kinh, xin đến với văn phòng của Trung Neuroscience Institute của bác sĩ Daniel Dũng Trương, nằm ngay trên khuôn viên của bệnh viện Memorial Care Orange Coast, và cái số điện thoại Hương Thơ đã ghi ở đây, xin quý vị ghi lại, đó là 714 378 5062 378 5062 714 378 5062. Và chương trình này được bảo trợ một lần nữa bởi PMDF. Hương Thơ xin cảm ơn PMDF đã bảo trợ chương trình, và hy vọng chúng tôi sẽ trở lại với quý vị với chương trình hội thoại y tế với bác sĩ Francine trong tương lai gần. Xin kính chào quý vị.